Xin chào các bạn quay trở lại với đất nước Cuba. Tại thời điểm hiện tại, người dân Cuba đang có một cuộc sống vô cùng khó khăn, cấm vận, lạm phát và đặc biệt là tình trạng thiếu lương thực đã đẩy cuộc sống của rất nhiều người dân Cuba vào tình trạng vô cùng cơ cực. Ở Cuba hiện nay vẫn tồn tại hình thức mua hàng bằng tem phiếu ở các cửa hàng được nhà nước bao cấp. Do vậy, cảnh tượng người dân Cuba xếp hàng rất là dài để được đến lượt vào mua hàng là một cái mà chúng ta có thể chứng kiến được khắp nơi trên các con phố của thủ đô La Habana. Tình trạng thiếu lương thực thực phẩm dẫn đến việc là nhiều khi có những người đến xếp hàng xong không thể mua được những cái món đồ mà mình cần mua tại vì chúng đã được bán hết. Cái cảnh chúng ta đang xem đây là cái cảnh phát cái sổ hay gọi là cái tem phiếu. Trong cuốn sổ này thì người ta sẽ ghi chi tiết là các món đồ nào được mua ở các cửa hàng được nhà nước bao cấp. Tùy thuộc vào số lượng thành viên trong gia đình thì mỗi hộ khẩu sẽ được phép mua những loại hàng hóa nào và mua với số lượng bao nhiêu. Ở mỗi khu vực sẽ có một cửa hàng bán đồ bao cấp như thế này và người dân sống ở khu vực nào thì sẽ phải đến đó để mua, và người ta cũng ghi rõ cụ thể cái số hiệu của cửa hàng trên cái cuốn sổ này. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một trong các cửa hàng như vậy. Các cửa hàng bán đồ bao cấp như này ở đây người ta gọi là bodega. Ví dụ cửa hàng này là bán bánh mì. Một khách hàng đến thì phải thứ nhất là xuất trình cái quyển sổ đó, sau đó thì là người bán hàng sẽ kiểm tra rồi đánh dấu vào cái ngày mà người này đã mua đồ. Người ta làm việc đó để đảm bảo rằng là cái người đó không được đến lần thứ hai nữa trong ngày. Sở dĩ đại đa số người dân Cuba hiện nay phải phụ thuộc hoàn toàn vào các cửa hàng, các bodega như thế này, tại vì giá cả ở đây được nhà nước tài trợ và bao cấp, do vậy mà giá thấp hơn rất là nhiều so với giá cả của các cửa hàng bên ngoài. Có khi thấp hơn những 10 đến 20 lần. Và với mức lương trung bình chỉ khoảng tầm 20 đến 30 đô la một tháng thì người dân Cuba, thì đối với rất nhiều người dân Cuba thì đây là cái sự lựa chọn duy nhất để có thể sống sót, để có thể có cơ hội mua được cái lương thực thực phẩm vừa với túi tiền của mình. Còn cái cửa hàng bao cấp này thì bán một số loại nông sản, trong đó có gạo, đỗ, trứng, dầu ăn và một số loại khác nữa. Và như đã nói thì tại các cửa hàng bên ngoài cũng có lương thực thực phẩm. Tuy nhiên, đối với đại đa số người dân Cuba hiện nay thì là giá ở các cửa hàng khác rất là cao, do vậy mà họ không có thể đủ tiền để mua các loại sản phẩm ở các chợ tự do. Và nếu không mua theo chế độ tem phiếu thì người dân có thể vào những khu chợ này để mua đồ. Ví dụ chúng ta đang ở một cái khu chợ nông sản bán những cái đồ rau quả có ngay tại Cuba. Tuy nhiên ở đây thì giá cao hơn rất nhiều so với giá mua bằng tem phiếu. Ví dụ ở đây một cân khoai lang này là 60 peso. Và tất cả các cái sản phẩm ở đây chủ yếu được sản xuất tại Cuba. Sữa hành rất là đắt, 150 peso một cân. Rau quả đây như các bạn thấy thì cũng không quá là đa dạng, không quá là nhiều. Chủ yếu là cà chua, ớt, khoai lang, có rất nhiều chuối và sắn. Cửa này còn có cả bí ngô và
bắp cải đằng kia. Đây có khoai môn. Giá cả đây có thể đắt gấp 3 gấp 4 lần so với cái giá cả bên ngoài khi bạn mua bằng tem phiếu. Đến khu chợ này cũng rất là nhỏ, chỉ có một vài sạp hàng. Các bạn thấy đây chỉ có 2 cái gian, và mỗi gian chỉ có một vài 4, 5 sạp hàng, rất là ít, không có nhiều, và chỉ chủ yếu là rau quả thôi. Và có một cô bạn hàng xóm tên là Rose sang đây. Cô này nói được khá tiếng Anh và làm nghề dạy học. Bây giờ chúng ta sẽ trò chuyện với cô bạn này một chút để tìm hiểu thêm về cuộc sống của người lao động ở Cuba nhé. The life in Cuba is very, very hard. Food, the money is difficult to earn money. Yes. I am a teacher. English teacher. At secondary school, primary school, secondary or high school? Secondary school. Teenagers, student. 4,000 pesos. 4,000 pesos. This is a few money, but we can. We have a notebook. Và mặc dù mình đã giới thiệu cho các bạn đến quyển sổ, và mình tạm gọi là cái quyển sổ phân phối này đã một vài lần rồi, nhưng bây giờ chúng ta sẽ lấy gia đình này làm một ví dụ để đi tìm hiểu cụ thể xem một tháng một gia đình của người Cuba nhận được bao nhiêu cái sản phẩm. Rice, sugar, oil. Is divided for the Cuban people. Here. Can you explain us a little bit about this booklet, please? What is the each month we have a rice, beans, oil, sugar. Each 2 months we receive the oil. Every 2 months. Sugar. Coffee. Yeah. Let's see. 7 pounds of rice for each people. For each people, 7 pounds of rice for each people per month. Each month. 2 pounds of sugar. 2 pounds of sugar. For each person. Trong này chỉ ghi một số các cái loại sản phẩm mà người dân được nhận thôi, tháng nào cũng giống tháng nào. Ví dụ như gạo, đỗ, dầu, đường, muối, cà phê và một số loại cái thực phẩm khác. After I receive my pay. Okay, I see. Because always I haven't the money to get the products. I see. It's very. So, after you get the salary, you can go to the shop to buy the food, right? And in this month, in another month, I lost my produce. Okay. Let's see, alright. February. This month is February. I come to get the product in February. And in March. I know March. It's another month. And I can't go to product to February because I lost. Như các bạn thấy là ví dụ mỗi người chỉ được một cái khẩu phần nhất định thôi. Ví dụ cô này tháng 2 mà cô không có tiền để cô đi mua sản phẩm ấy thì là cô sẽ tự động mất cái suất đó và phải chờ đến tháng sau có đủ tiền mới có thể mua được. Okay, so
We also have a chicken, eggs, the bread. Đây là tên của những người trong gia đình cô ấy ở trong cái cuốn sổ này. Còn riêng bánh mì thì có thể mua hàng ngày, ví dụ tháng 2 đây, từ mùng 1, mùng 2, mùng 3, mùng 4 đây. Hàng ngày nào cũng có thể mua bánh mì, được phép mua bánh mì. Mỗi tháng được 5 quả trứng. Đây là trứng này, huevo là trứng, pescado là fish. No, fish no. Fish no. No. Fish no. ¿Por qué? There isn't fish for the people. No fish for people. The fish is for the tourists. For tourists, cá là không để cho người dân bình thường, tại vì là có vẻ là quá đắt. Because it's too expensive. Expensive. Cá để cho khách du lịch thôi, người dân không đủ tiền để mua. Yogurt soya, đây sữa đậu nành nữa. For children. For children. Yes. For children. Productos carnitos, đây là các loại thịt. Huevo picadillos. 1 pound for 1 pound of chicken for each person. For each person, 1 month. Y otros carnes? No. Còn các loại thịt khác thì không có. Chicken. Pollo. Không có các loại thịt khác, chỉ có thịt gà thôi. Đấy. The whatever. 5 Each person each person. per month. Và mỗi tháng mỗi người trong gia đình sẽ được 5 quả trứng. Sữa đậu nành chỉ có trẻ em từ 7 tuổi đến 13 tuổi mới được phép mua. Còn sang cột tiếp theo là các sản phẩm về bánh mì. Bánh mì như vừa nói thì là ngày nào người dân cũng được đi mua. Cuánto de panos? Uno por persona. Uno per persona. Và đây là cái bánh mì mà người dân nhận được. Mỗi người một chiếc, mỗi ngày được nhận một chiếc như thế này. Sữa tươi của gia đình bạn này cũng là trống, tại vì là sữa tươi ở Cuba chỉ dành cho trẻ con từ 0 tuổi đến 6 tuổi, còn đâu từ 7 tuổi trở lên đến 13 tuổi là phải uống sữa đậu nành. Do vậy mà gia đình này là không được quyền mua, hoặc là không được có suất mua thì đúng hơn, không có suất mua sữa tươi. This is the life of the Cuban people. It's the life of the Cuban people. It's not enough, but you're still happy with what you have, right? Yes. Cô bạn này nói đây là cuộc sống người dân Cuba như vậy, mặc dù không đủ, rất là còn thiếu thốn, còn ít, nhưng mà họ vẫn rất hài lòng, hạnh phúc, có gì những gì họ có. Quiero vive en otros país. I'd like to visit another country. To live, I don't think so. But en Cuba, bonito. Más bueno. Bueno. But I'd like to visit another country, Vietnam, Canada. I like Canada. Canada. Solo Canada? No, Canada, China, Vietnam. I hope someday I can go to visit another country. Price, it costs 10 pesos, Cuban pesos each pound. Bodega. Bodega. And in the other shops? 100. 100. 100 a pound. A pound. Aceita. Oil. A la bodega. La bodega 38. 38 pesos. In another place is 8,000. 8,000. A bottle. A bottle. Wow. Azúcar. ¿Cuánto? En la bodega. A la bodega. La bodega 5 pesos. 5 pesos. In another place is 100. 100. Sal.
That was À la bodega, 7 pesos. In 7 peso. another place, 100. 100. Eat because I need fruits, vegetables. Vegetables and fruits. It's difficult to buy the In Cuba, because it's expensive. for every vitamins. I don't remember when I ate an orange. Oh, so sorry for that. Có một điều mình thấy đáng ngạc nhiên là Cuba là mặc dù đất đai rất là nhiều, rất nông nghiệp rất là nhiều, nhưng mà hoa quả và rau cỏ đây rất là đắt. Như các bạn vừa nghe cái lời của bạn Rose bạn nói thì là bạn không nhớ là lần cuối cùng bạn được ăn quả cam là khi nào, và điều ước duy nhất là được ăn hoa quả và rau. Born in the countryside, in the province, in Guantanamo. Guantanamo. Guantanamera. Well, here are Guantanamera. Guantanamera. It is Guantanamera. Và còn cách nào mà tuyệt vời hơn và thiết thực hơn để trải nghiệm cuộc sống thực tế của người dân Cuba bằng cách là đi theo người dân Cuba đến để mua hàng theo phiếu. Và được sự hỗ trợ của hai mẹ con chị Olga, bây giờ mình được phép đi theo họ để tới một cửa hàng mua tem phiếu. Đây là một trong những cái bodega. Bodega quên là những cửa hàng phát bán đồ, bán tem phiếu như này cho người dân Cuba. Giờ burger buổi tối, buổi chiều là 4 giờ 30 đến 7 giờ. Và bây giờ những người đầu tiên cũng đã có mặt ở đây, và trong số đó thì có mình và hai mẹ con chị Olga cũng đã đến đây để chuẩn bị mua đồ. Những người đến đầu tiên đã chuẩn bị xếp hàng ở đây rồi. Mặc dù mình không phải là người trực tiếp trải qua cái giai đoạn mà phải mua hàng tem phiếu Việt Nam, nhưng mà mình rất hào hứng được sống lại cái thời gian đó, được trải nghiệm thực tế xem nó như thế nào. Và bây giờ mình sẽ thay đổi vị trí, mình sẽ cầm cái cuốn sổ tem phiếu này và cầm cái này để đi mua hàng, để là một người Cuba thực thụ đi mua hàng tem phiếu. Yo a comprar. Va a comprar. El amigo de nosotros que quiere comprar. Quiere comprar. Vẫn phải chờ khoảng tầm 2 phút nữa thì cửa hàng sẽ mở và sẽ vào mua. Que compramos? Arroz y chícharo. Arroz chicharo. Sẽ mua gạo và chicharo. Chicharo là cái gì? Chưa tra từ điển, chưa biết. Chicharo. Granos. Ah, granos. Beans. Arroz, frijoles, chícharo. Chicharo. Cha. Ro. Ah, chicharos. Ah, Ya. đỗ. Chicharos. Arroz y chicharos. Hôm nay chúng ta sẽ đi mua gạo và mua đỗ. Hoy yo soy cubano verito. Pobre. Hôm nay tôi đã là một người Cuba thực thụ, thì mình nói vậy. Dice que es cubano. Qué loco, más loco. Yo soy cubano. Claro. Dice que es cubano. Es Dice que soy cubano. Dice que hay que comprar. Carnicero, ¿me? Pobre. No hay. Cửa hàng bây giờ đã bắt đầu mở và bây giờ chuẩn bị vào mua. Ay, la java, me java. Mình sẽ là người thứ hai hoặc thứ ba vào cửa Y el hàng hombre này. la java, ¿eh? Như bạn thấy thì cái xếp hàng này không đông lắm, không dài lắm. Tại vì hôm nay là người dân chỉ đến cửa hàng này mua một số nhu yếu phẩm, ví dụ như gạo và đỗ. Chỉ hôm nào mà có thịt đấy hoặc là cá đấy thì mới đông, tại vì đấy những cái thực phẩm mà rất là hiếm mà người dân phải xếp hàng rất là lâu và rất là dài mới có thể mua được. Và bây giờ chúng ta chuẩn bị vào mua cửa hàng ở đây. Vamos. No muchas personas. No muchas personas. Cảm giác lần đầu tiên được đi mua hàng bằng tem phiếu, giống y cái thời kỳ bao cấp của Việt Nam mình ngày xưa, mặc dù mình không được trải qua nhưng mà có một gì đó rất là thú vị, rất là hay, trải nghiệm mới. Mercado te fue a ti. Soy la primera. Por favor. No, tú para atrás. Mama. Bây giờ đến lượt mình,
Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se quedaba clara la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Vienes quemando la brisa con soles de primavera para alcanzar la bandera. Con la luz de tu sonrisa aquí se quedaba clara la entrañable transparencia de tu querida presencia, Ese avión es del país. Che Vietnamita, buenísimo. Tu mano gloriosa y fuerte hacia la historia dispara. Như vậy là đã mua hàng xong bằng tem phiếu, được mấy cân gạo và 1 cân đỗ. Se despierta para verte. Aquí se quedaba clara la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Tiếp theo bây giờ mình sẽ đưa mẹ con chị Olga đi mua một chút thịt, một chút thức ăn nữa để cho gia đình họ có chút gì đó dinh dưỡng, có chút protein. Tại vì chị ý bảo là đã nhiều ngày nay thì không có tiền mua một loại thức ăn nào nó sang trọng một chút, đó là thịt. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng hai mẹ con đi mua một chút thịt để cho họ. Như vậy là vừa mua được 1 cân thịt cho hai vợ con chị Olga. Giá là 1.400 peso, một cái giá rất là cao so với một người dân lao động bình thường. Chị trông rất là vui. Cuba! Cuba. Familia, familia, familia. It's the family. Cuba.
phần tiếp theo về hành trình của mình ở đất nước Cuba đã kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo.